AgriDoctor TV, kênh thông tin nông nghiệp tổng hợp. Sầu riêng là cây ăn trái dễ bị sâu hại tấn công. Hôm nay bác sĩ nông nghiệp sẽ chia sẻ cho bạn 3 loại bệnh thường gặp trên cây sầu riêng và nguyên nhân, cách phòng trị chúng nhé. Đầu tiên là về bệnh xì mủ, chảy nhựa trên cây sầu riêng. Về nguyên nhân, nguồn bệnh Phytophthora đã có sẵn trong vườn do trồng cây sầu riêng trên nền đất cũ đã trồng các cây là ký chủ của nấm Phytophthora như các cây cao su, hồ tiêu, dừa trước đây. Nấm bệnh dễ dàng xâm nhập khi nhiệt độ thấp, độ ẩm cao, mưa nhiều, gió nhiều, mật độ trồng cây quá dày đặc lại không tỉa cành tạo tán. Vườn sầu riêng trồng thấp hơn so với vườn khác, nước mưa chảy tràn lan từ vườn trên xuống, tích tụ mầm bệnh vào đất và khi bị ngập trong nước, sầu riêng sẽ dễ bị nhiễm bệnh hơn. Còn một loại mà người dân hay gọi là xì mủ khô, nguyên nhân không phải do nấm mà do mọc đục thân, cành gây tổn thương cho phần vỏ, vết bệnh khô ráo, có lỗ nhỏ li ti trên vết bệnh. Về biểu hiện bệnh, trên thân cành của cây khô ráo nhưng có vết nứt hoặc chảy nhựa, bà con nên dùng dao cạo bỏ phần mô mặt bị chết phía trên, nếu thấy có màu nâu, thâm đen, hư hại thì đây chính là biểu hiện của bệnh. Trên lá, bệnh tấn công cây sẽ khiến lá có những chấm đỏ màu nâu, sũng nước và lan rộng nhanh nếu điều kiện không khí có độ ẩm cao, sau cùng sẽ trở thành những chấm tròn màu nâu đen, sũng nước và rì chuyển sang màu vàng nhạt nhỏ. Trên quả là những đốm đen nhỏ sũng nước và lan rộng nhanh, nấm tạo thành một lớp màu trắng xám với nhiều bào tử bên trên bề mặt của quả và có thể lây lan qua gió mưa. Về phòng trừ bệnh, tuyển chọn những giống sầu riêng sạch và có khả năng chống chịu với nấm bệnh Phytophthora như giống sầu riêng lá quéo, sầu riêng tứ quý, có thể dùng loại này để làm gốc ghép nhằm tăng khả năng chống bệnh cho cây sầu riêng. Phun tán cây với các loại thuốc có hoạt chất metalaxin, mancozeb, Fofofentha, các loại gốc đồng, Ridomil, Alix. Thân cành, bà con dùng dao cạo bỏ hết phần vỏ bị thối nâu rồi dùng thuốc bôi lên vết bệnh. Vườn trồng phải đảm bảo độ cao so với mực nước từ 70 đến 100 cm, kết hợp hệ thống tưới tiêu và thoát nước tốt, hạn chế độ ẩm cao cho vườn, đặc biệt là mùa mưa. Trồng cây với mật độ vừa phải để vườn được thông thoáng, sau mỗi mùa vụ cần tỉa cành, tạo tán, đảm bảo đủ ánh sáng tránh mầm bệnh sinh sôi, tạo điều kiện thuận lợi cho cây sầu riêng phát triển. Sau khi tiêu diệt những bộ phận bị bệnh của cây, bà con không nên vứt bừa bãi, cần nhanh chóng tiêu hủy triệt để, tránh mầm bệnh lây lan. Bà con có thể dùng phương pháp chích thuốc bằng ống tiêm sẽ đưa ra hiệu quả điều trị tốt hơn, cây nhanh hồi phục và nhanh khỏi bệnh. Loại thuốc đang được sử dụng rộng rãi cho phương pháp này là Fosfolthan. Ngoài ra, bà con nên giúp cho đất vườn trở nên tơi xốp cũng như bổ sung thêm dinh dưỡng giúp cây khỏe mạnh và khả năng chống chịu bệnh tốt hơn bằng cách bón phân cho cây sầu riêng, đặc biệt là phân hữu cơ vi sinh. Lượng phân vi sinh có thể sử dụng là 100 kg phân hữu cơ trên cây trên năm. Tiếp theo, phổ biến thứ hai là bệnh cháy lá, chết đọt trên cây sầu riêng. Về nguyên nhân, bệnh do nấm Rhizocotina solanicum gây ra, không những gây hại cây sầu riêng con trong vườn ươm và cây mới trồng những năm đầu mà còn gây hại trên cả cây lớn. Bệnh thường xuất hiện và phát triển mạnh trong mùa mưa, xuất hiện ở một nơi sau đó lan rộng dần ra xung quanh. Trong điều kiện độ ẩm cao, thiếu ánh nắng, sợi nấm lây lan trực tiếp hoặc do hạt nấm di chuyển nhờ dòng nước hoặc do bà con dùng rơm rạ, cây cỏ khô phủ đất nhưng có chứa mầm bệnh. Về biểu hiện bệnh, cây sầu riêng nhỏ. Vào thời gian những ngày mưa nắng xen kẽ, lá sầu riêng trong vườn ươm bị cháy từ gốc lên và dính lại với nhau. Những cây bị bệnh nặng thường sẽ rụng hết lá khiến cành cây trở nên trơ trụi. Cây trưởng thành, bệnh lan dần từ lá già bên dưới lên trên làm các lá như bị phỏng nước sôi, sau đó có màu vàng nâu, cuối cùng chuyển sang màu trắng xám. Các lá thường dính lại với nhau, khi gỡ ra thấy có tơ màu vàng nâu kết dính các lá lại với nhau thành chùm như tổ kiến, đôi khi có những hạt tròn màu nâu nhạt, khi bệnh nặng lá sẽ rụng. Nếu gặp mưa dầm, độ ẩm không khí cao thì vết bệnh có màu đen và nhũn ra. Về phòng trừ bệnh, ngăn chặn lây lan nguồn bệnh từ bên ngoài vào trong vườn trồng, từ rơm rạ,
cỏ khô, nguồn nước chảy. Thu dọn các lá rụng ở vườn mang đi tiêu hủy, dọn sạch cỏ dại thường xuyên để vườn cây luôn thoáng mát. Phun thuốc khi thấy cây vừa chớm bệnh bằng các loại thuốc chứa gốc đồng hoặc chất chống nấm như Mancozeb, Metalaxin, Simosani phun theo khuyến cáo. Mật độ cây trong vườn ươm vừa phải, cũng không được tưới quá nhiều nước. Bà con nên lưu tâm thăm vườn và quan sát thường xuyên, đặc biệt là trong giai đoạn ra hoa kết trái. Ngoài ra, để cây đủ sức chống lại mầm bệnh, bà con nên cung cấp cho cây đủ lượng chất dinh dưỡng giúp cây sinh trưởng và phát triển khỏe mạnh, đặc biệt là phân hữu cơ vi sinh. Cuối cùng, ta cùng tìm hiểu về bệnh thối trái trên cây sầu riêng nhé. Về nguyên nhân: do nấm Phytophthora palmivora gây ra. Trong thời điểm mùa mưa hoặc thời tiết có sương mù, độ ẩm cao cùng nhiệt độ trong vườn thấp khiến nấm bắt đầu phát sinh và gây hại lên trái sầu riêng. Nấm thường tấn công vào vết đục của loài sâu đục trái trước đó, dần dần chúng lây lan và phát tán ra khắp vườn. Về biểu hiện bệnh: thối cuốn trái, thối thân xì mũ, thối rễ, gây hiện tượng lá vàng úa, sinh trưởng kém gây thối và rụng trái hàng loạt. Bệnh thối trái có thể xuất hiện ở bất kỳ vị trí nào trên trái. Tuy nhiên thông thường thì nó sẽ xuất hiện ở phía dưới đít trái. Đầu tiên chúng sẽ chỉ là một chấm nhỏ màu đen. Tiếp sau đó vết bệnh sẽ ngày một lớn dần chuyển sang màu xám và chúng sẽ ăn sâu vào phía trong thịt quả. Thịt quả sẽ bị nhũn ra và có mùi chua khó chịu. Về phòng trừ bệnh: khi trồng sầu riêng cần chú ý trồng với mật độ hợp lý, thường xuyên tỉa cành, tạo tán. Chú ý tạo độ thông thoáng cho vườn trong mùa mưa, mật độ trồng sầu riêng hợp lý là từ 8 đến 10 mét. Thường xuyên vệ sinh vườn và thu gom bớt những cành nằm phía sát mặt đất. Tạo rãnh thoát nước để hạn chế vườn bị ngập và ẩm ướt trong thời gian dài. Bón phân hợp lý và cân đối giữa NPK để vườn cây được phát triển đồng đều, 2 năm một lần nên chủ động bón thêm các loại phân hữu cơ để cải tạo đất. Khi quả đậu nhiều và tiến hành tỉa trái, bà con cũng có thể chủ động áp dụng biện pháp bao trái để hạn chế sự tấn công của bệnh. Thuốc trị bệnh thối và rụng quả: Alit 80VWP, Vianfo 80BHN, Vilacin 35BTN, Actinova 1SP, Fisan 20SL, Tracomit 760VWP. Agri Doctor TV xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Chúng tôi mong tiếp tục nhận được sự đón nhận của các bạn trong những video tiếp theo.